túi này, đây là chim quay mọi này, và đây là tiết canh này, và ngày hôm nay là đánh bích đôi gà này mời. Đấy, đây là gà. Mỗi lần mình thèm chim hoặc thằng túi cũng có tiền để gặp cái gà này có tiền. Là có đồ ăn để ăn. Và ngày hôm nay gà thực sự phải nói được bên tay trái mình rồi. Rúi hẳn các bông mình không biết như nào, mình rất sướng, cái ba chỉ ngán rất là giòn luôn. Hôm nay thì chúng ta rúi về chấm mắm tôm đấy, nhưng mà mấy anh em chấm mắm tôm mình phải chấm chua chanh của mình thị trường đấy mấy anh em. Mày điện thoại cho mày ăn thôi, không có tiết canh đây mẹ, tí cái tiết canh đây là tiết canh rúi mọi người nhá. đấy chim này thì mình ăn ớt thì không gia vị gì cả nha, không đoán chưa. Tí luôn. Có đây. Thôi bây giờ đây là chim quay mọi mọi người này. Quay mọi tức là như nào, để cẩu ruột bên trong ấy, nó là quay mọi. Mình cái bán con này là cứ 10 con này là một set 10 con là cho 3 gửi đi các tỉnh luôn. Anh em ăn thì mình gửi các tỉnh các bạn nha. Chỉ gửi trong khu vực miền Bắc thôi. Còn miền Nam thì xa không được. Ok. Tại là cảm ơn. Và có thể nói cảm ơn anh em gà đã mời với này. Còn người bán cho anh được mời anh em ạ.